Chỉ còn ít ngày nữa thôi là chung kết cuộc thi Young Lions 2010 sẽ diễn ra và chúng ta hãy cùng gặp gỡ với những thành viên của Việt Nam Young Lions 2010 và chờ đón xem những điều gì thú vị sẽ diễn ra ở cuộc thi này năm sau. Sau chiến thắng tại vòng chung kết cuộc thi Việt Nam Young Lions 2010, các thí sinh giành giải nhất đã có cơ hội tham gia cuộc thi mang tính quốc tế tại Pháp. Mỗi thí sinh đều có tâm trạng và cảm nhận riêng khi đến với cuộc thi mang tầm quốc tế này. Thật sự là tôi chỉ mới làm trong nghề quảng cáo 2 năm thôi và đã giành được cái cơ hội sang Cannes để tham dự cuộc thi quốc tế có quy mô lớn với trên 40 đội từ khắp thế giới. Đó là một niềm vinh dự và hạnh phúc và cũng là một cơ hội để được cọ sát và học tập các kinh nghiệm từ đội bạn và từ những ngành quảng cáo phát triển hơn. Từ cuộc thi Cannes thì tôi nhận ra là ngành quảng cáo Việt Nam là một ngành quảng cáo còn trẻ và rất mới. Dù có thể là chưa giành được nhiều giải thưởng, chưa nổi bật được như các đội trên khắp thế giới, nhưng mà chúng ta rất có tiềm năng để phát triển. Cuộc thi sư tử trẻ Việt Nam Young Lions đã bước sang năm thứ 3 trên chặng đường tìm kiếm và phát huy tài năng trẻ thuộc lĩnh vực quảng cáo. Được mở rộng cho những thí sinh mang quốc tịch Việt Nam với độ tuổi từ 18 đến 28, cuộc thi sư tử trẻ Việt Nam năm 2011 đã góp phần tích cực vào việc phát triển đội ngũ nhân lực trẻ Việt Nam trong lĩnh vực quảng cáo sáng tạo. Qua phần thi năm ngoái thì đấy là lần đầu tiên tôi tham dự cuộc thi Young Lions Việt Nam. Rất may mắn là đã thắng cuộc. Lúc mà đi thi thì không nghĩ là mình sẽ được giải mà chỉ nghĩ là mình sẽ cố gắng hết sức. Và đến khi được giải và giải thưởng là đi sang Pháp thì lúc đấy mới thật sự là thấy cái giải này nó rất là lớn và lấy là mình trách nhiệm mình lớn hơn với đại diện Việt Nam đi thi. Cái giây phút thắng giải thì chưa cảm nhận được cái tầm quan trọng mà mình sẽ được đặt lên vai lúc mà mình đi thi bên Pháp. Nhưng mà khi đã qua Pháp rồi thì bắt đầu thấy bản thân mình là một người châu Á, người Việt Nam trong số bao nhiêu thí sinh đến từ các quốc gia thì cảm thấy trách nhiệm có vẻ phần nặng nề. Nhưng cũng không vì thế mà làm giảm đi cái sự hứng thú sáng tạo hay là cảm hứng để làm bài thi. Với 3 thể loại chính, quảng cáo báo chí, phim quảng cáo, chiến lược truyền thông, cuộc thi đã thu hút được sự quan tâm và hưởng ứng nhiệt tình của các bạn trẻ. Cũng giống như các thí sinh của năm trước, đội chiến thắng ở thể loại quảng cáo báo chí và phim quảng cáo sẽ đại diện Việt Nam tham gia tranh tài tại cuộc thi Young Lions 2011. Thuộc khuôn khổ Liên hoan quảng cáo quốc tế Cannes Lions năm 2011 sẽ diễn ra tại Cannes, Pháp. Bên cạnh đó, đội chiến thắng ở thể loại chiến lược truyền thông sẽ đại diện Việt Nam tranh tài tại cuộc thi Young Spice 2011 thuộc khuôn khổ Liên hoan quảng cáo châu Á Spice Asia 2011 tại Singapore. Các thí sinh đam mê sáng tạo sẽ còn có cơ hội tới ngày 1 tháng 10 năm 2010 trước khi bước vào 3 ngày trung tuần tháng 11 năm 2010. Tại đêm gala Liên hoan quảng cáo Việt Nam 2010, danh sách cá nhân và đội trúng giải sẽ được công bố.